Hôm nay xin mời mọi người cùng Khoai đi câu mực ở Phú Quốc. Mấy con mực tươi sống này là do Khoai câu lên á. Nó giỡn thôi chứ làm sao Khoai câu được nhiều như vậy. Và tất nhiên sau khi câu mực, chúng ta không thể nào thiếu được những món ăn thiệt ngon trên ghe đến từ vị trí anh đầu bếp chủ ghe. Những miếng mực trong suốt, tươi rói và ngon thiệt ngon. Và tập ngày hôm nay không chỉ có bữa tối câu mực không đâu, mà chúng ta sẽ cùng nhau đến một cái căn nhà đặc biệt có những cái thùng gỗ. Sau đó chúng ta sẽ cùng nhau đi ra chợ mua hải sản, ốc nhảy, nấm tràm về nấu thành những món ăn đặc biệt khác nữa. Bây giờ thì Khoai chúc mọi người coi clip thiệt vui nha. Hi, chào buổi tối tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng tất cả các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và hôm nay Khoai đang ở một nơi rất đặc biệt. Phía sau lưng là em Khoai đang rọi đèn cho Khoai, Thùy, Lam, Su. Và phía trước mặt Khoai chính là biển Phú Quốc. Và mọi người sẽ thấy rất là nhiều đốm đèn xanh lá cây. Đó là mấy cái thuyền người ta đang thắp đèn để mà dụ mấy con mực lại đi câu mực. Và tàu của chúng ta ngày hôm nay chính là chiếc này, đang đáp dần vô trong cái bến để mà đón mọi người. Sáng thiệt luôn. Bây giờ thì tàu sẽ rời bến và chúng ta sẽ đi ra một cái bãi đậu nào đó mà có nhiều mực. Và mình sẽ thắp đèn lên để dụ mấy em mực tới. Mọi người sẽ nhìn thấy mặt Khoai có cái màu xanh lá cây là vì cái đèn xanh lá cây này sẽ thu hút mấy em mực nhiều hơn so với cái đèn trắng. Nên một lát nữa là cả cái clip này Khoai nghĩ chắc là nó sẽ ám ám màu xanh lá cây, mọi người thông cảm nha. Giới thiệu mọi người, đây là anh Kha, chủ ghe. Tàu của mình sẽ bắt đầu thả cái dù lại và nó sẽ trôi lững lờ ở khu vực này. Cái máy tàu nó sẽ không có tắt mọi người, mà nó sẽ kêu cạch từ đầu tới cuối khi mình về luôn. Tại vì vấn đề nào ở chỗ là đèn mà mấy anh đang chiếu sáng màu xanh lá cây nó chạy bằng cái máy, cho nên là nếu mà mình tắt cái máy tàu này thì nó sẽ tắt mất đèn luôn. Cái này chính là cái cuộn cước, còn đây là mồi câu của chúng ta. Nhìn mấy cái con này nó cứ lấp lánh và nó có rất là nhiều lưỡi. Con mực nó chỉ cần bị dính vô một trong mấy cái lưỡi này thôi, nó sẽ bấu vô trong người mực. Không, mình câu chỉ nửa nước thôi. Dạ. Sao mình ngồi giật giật? Mình giả bộ giống như hành động con cá. Ui, con sứa bự. Phía bên đây chúng ta có một chiếc thuyền đang cạnh tranh câu mực. Một mình anh đó, mọi người sẽ thấy trên tay ảnh cầm 3 cái cần câu nhỏ. Xong rồi anh còn để 3 cái cần câu này để mà câu cá nữa hay sao á. Vừa câu mực vừa câu cá. Rồi nó xịt nước. Hay quá. Mình theo nghề câu mực lâu chưa anh? Hả? Mình theo câu mực lâu chưa? Anh hả? Dạ. Năm 16 tuổi giờ. Năm nay anh nhiêu? Năm nay anh 42 tuổi. Cái này là mệt dữ lắm. Thức đêm chịu không nổi. Là ban ngày mình ngủ. Anh cái này là anh làm cái nghề này anh làm không nổi. Nhưng mà thường chị có đi theo anh không? Không, giờ anh ở nhà chăm 2 đứa nhỏ thôi. Dạ. Có mấy con mực nó lướt lên trên mặt nước kìa, nó ăn cá nhưng mà nó lại không ăn lưỡi câu của mình. Khoai nói thật nha, nếu mọi người không bị say sóng thì nhất định phải đi câu mực. Tại vì cảm giác dính con mực nó đã dữ lắm. Khoai nghe kể vậy thôi chứ Khoai cũng chưa biết nữa. Bây giờ là khoảng 10 giờ rưỡi tối. Và nãy giờ ai ở trong nhóm cũng đều câu được mực rồi. Chỉ có Khoai là số lượng mực Khoai câu được là 0 con. Đâu? 2 đứa 2 con luôn hả? Đâu giờ lên đâu hai cái để nhau cho anh xịn. Xịn đó giờ. Ai cũng dính mực nhưng sao trong lòng mình lại không vui. Tự nhiên mình chợt nghĩ chắc là nhiệm vụ của mình trên chiếc ghe này chỉ là gỡ mực giùm người khác. Phải nghĩ là mình nên đổi một cái cần câu khác đây, vì cần câu này nó bị xui rồi. Mình chưa kịp đổi cần câu nữa mà nó dính thêm một con nữa rồi. Anh câu dính rồi kìa. Cái cảm giác mà ai cũng câu dính, có một mình không dính thật là cô độc. Cái con mồi, cái con tôm giả này nhìn nó lấp lánh hơn nè, nó có đính kim tuyến nè, thấy không?
Nhìn nó quý tộc hoàng gia nè, nó màu hồng nữa nè. Thì Khoai nghĩ là cái này nó sẽ giúp cho Khoai câu được dính con mực. Su né nè. Dữ thiệt. Đen nha rồi. Giờ tới con mực nó cũng khi dễ nó phun nước vô mặt. Vậy là do anh Phương rồi. Ở đây gỡ này. Anh Phương ngồi thấy chán đời. Sau khi ngồi không câu được thì anh Khoai đã đứng câu. Đổi dáng là đổi phong thủy. Vì mình câu hoài không dính cho nên bây giờ mình sẽ thử câu mỗi tay một cần, gấp đôi cơ hội. Nếu mà ai mà muốn học tính kiên trì nhẫn nại thì Khoai nghĩ là đi ra Phú Quốc rồi xin đi theo tàu con mực về khoảng tầm tháng 2 tháng thôi là trở thành sư phụ của sự nhẫn nại luôn. Dính hết. Tại sao người ta dính mà mình không dính? Trời ơi. Mọi người Khoai nói đâu có sai đâu. Gặt to. Có cái gọi là sát cá đó là người ta câu là dính nhiều hơn bình thường. Đúng rồi. Vậy là nếu mà em câu hoài không dính là em có gì anh? Chẳng hạn như là trăng non á, Dạ. con mùng á, mùng 6, mùng 7, mùng 8 vậy đó là mực này mới nhiều, cho hơi mờ mờ đó Dạ. là mực nó mới có nhiều. Ở đây thì mực này thì quanh năm. Quanh năm luôn. Rồi. Miễn là cái ngày mà trăng lưỡi liềm mỏng mỏng tối tối là có mực nhiều. Giờ thì ảnh sẽ bắt đầu vớt mấy em này ra để mà mình làm thành món ăn tối. Đoạn này Khoai xin phép mọi người cho Khoai lồng tiếng vô nha. Tại vì khi mà đi ra phía sau cái ghe máy á, nó nổ đùng đùng đùng. Về coi clip thì thiệt ra không nghe được gì ngoài cái tiếng máy nổ. Mực tươi sống anh sẽ lột bỏ phần da mực và cái phần vây mực ra. Phần này sẽ đem để nấu mì. Theo như lời của anh chủ ghe thì phần này là giòn nhất, ngon nhất để mà nấu mì, ăn là bá cháy bùi chét luôn. Còn cái phần mình mực mà trong suốt vậy nè, đố mọi người mình sẽ làm món gì ngon. Thật ra ở trên ghe á, trên tàu ít cái nguyên liệu, ít gia vị thì Khoai nghĩ mọi người cũng đoán được rồi đúng không? Đó chính là món mực tái chanh chấm với lại cái sốt đặc biệt của anh chủ ghe. Vì không gian ở trên ghe cũng hạn chế thôi, chỉ đủ chỗ ngồi cho 2 người ở phía sau đuôi. Khoai cầm cái máy quay, Khoai quay còn khó mà, cho nên là mọi người thông cảm nha. Bây giờ thì anh sẽ lấy con dao nhỏ để mà cắt từng miếng, từng đường rãnh lên trên mình con mực. Đây là một trong những cái cách để làm cho cái diện tích tiếp xúc của thịt mực với cái sốt chấm của mình nó nhiều hơn. Một hồi mình chấm vô mình ăn nó sẽ ngon hơn. Nhìn cái cách đi dao nè, rồi nhìn từng cái đường vân trên người con mực nó đều ro, là đảm bảo là mấy anh mấy chú này là dân làm đồ nhậu chuyên nghiệp rồi. Sau khi mà khứa đều cái con mực thành những cái ô caro á, thì anh bắt đầu cắt nó thành từng miếng vừa ăn. Nhưng như vậy nhìn đẹp thôi, chứ vẫn còn một công đoạn khác rất là quan trọng. Nó dẻo, nó ngọt thịt. Mà mình rửa bằng nước biển á, nên nó có vị mặn mặn luôn, không hề tanh. Cái phần mực sống sau khi sơ chế xong, anh sẽ bỏ vào trong một cái túi ni lông, xong rồi cột lại thiệt kín. Mình không có để nước nó chảy vô, tại vì mình sẽ bỏ vô một cái thùng nước đá. Nước đá này sẽ làm hạ nhiệt độ, mực sẽ giòn hơn và khi ăn nó cũng sẽ ngon hơn. Rồi bây giờ mình sẽ cùng nhau tới phần nước chấm. Nước chấm đơn giản gồm muối, tỏi, ớt, đường đâm nhuyễn với nhau ra. Dắt vô trong đây khoảng tầm 3-4 trái chanh gì đó. Nhiều chanh một chút, tại vì nó phải chua chua thì nó mới ngon. Nguyên liệu cuối cùng dành cho cái phần nước chấm ngày hôm nay chính là hành tím và sả bằm. Giờ mình sẽ trộn đều lên với nhau và để một bên. Mọi người có nhìn thấy cái thùng phi màu xanh nước biển không? Trong đó thì mấy anh đang chứa nước ngọt. Ở trên biển thì thường mình sẽ rửa hải sản, rửa rau bằng nước mặn, sau đó mình sẽ tráng sơ lại bằng nước ngọt. Và đây là cái bếp của mấy anh, một cái bếp nhỏ nằm ở trong góc thôi. Và phần mực còn lại chúng ta sẽ cùng nhau đem đi nấu mì. Nước sôi mình sẽ bỏ mực vô đây, luộc khoảng tầm vài phút.
Bữa tối ngày hôm nay rất là thịnh soạn luôn. Mực hấp nè, rồi mì gói ăn với mực nè, rất là đầy đủ rau gia vị. Rồi mực tái chanh nhúng với lại cái loại sốt đặc biệt của anh chủ ghe. Để bỏ nồi qua đó cho em gái kìa. Dạ được. 2 nồi lận. Dạ thôi em dễ tới mà. Bỏ cái em hẹn làm. Một miếng mực búp rụp. Em muốn gì không có em có. Rồi mời mọi người ăn cùng. Mực giòn ha. Giòn ngon. Đúng là công sức của mình. Ăn cảm thấy nó ngon gấp nhiều lần. Gấp đi. Công nhận là ngon bá chế bùi chét luôn. Ôi, mực tái chanh nhúng với lại cái loại sốt đặc biệt của anh chủ ghe. Ngon không anh? Dạ. Nãy lúc mà cắt con mực ra trong suốt nhìn đã lắm. Em đem cái rau mì. Hả? Cái bữa ăn đi em ăn mì. Anh không. Con mực ngon. Sữa kêu con mực nó ngon. Mực ăn sống cũng ngon. Mực ăn sống thì nó sẽ hơi dẻo hơn một chút và có cái vị chua chua kích thích vị giác. Giống thích người ma quá. Đẹp đó vậy. Thề vô đó. Mực nó còn cái túi mực. Nó dày ghê luôn á. Dày thịt ha. Tính ra ngày hôm nay là may mắn đó mọi người. Vì Khoai thấy là sóng không lớn, gió cũng hiu hiu mát mẻ, không quá lạnh, không bị nóng, xong rồi còn không bị se nữa. Khoai có dán một miếng chống say ngay đây. Rồi uống một cái viên thuốc se, thành ra là tỉnh táo vô cùng, chỉ có điều buồn ngủ thôi. Đợt đi Phú Quốc này là nó hơi nằm ngoài kế hoạch một chút, tại vì Khoai đi vì công việc chứ không phải là đi chơi. Khoai có một cái lời mời để đi tham quan một cái nhà xưởng rất là lớn và đặc biệt ở Phú Quốc. Xong rồi Khoai ra trước 1-2 bữa, khi mà ra trước thì không biết làm gì nên quyết định là đi theo tàu để mà đi câu mực với mấy anh luôn. Bây giờ thì chắc là tàu sẽ chuẩn bị về lại đất liền. Ngày hôm sau. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai và mình đã quay trở lại đây rồi đây. Và ngày hôm nay là ngày thứ 3 Khoai ở Phú Quốc cùng với lại đàn em của Khoai. Đàn em. Trời ơi. Hôm nay Khoai quyết định là mình đi ra chợ, mình đi kiếm một vài đặc sản Phú Quốc về và mình nấu đồ ăn, cũng như là mình sẽ ăn những cái em mực mà hôm bữa mà mình câu được. Rồi. Ô, hải sản quá chừng. Ốc nhảy là nhiêu 1 ký vậy cô? Dạ. Con đi Phú Quốc là con mê ăn ốc nhảy nhất. Con lát ở đây là thịt cát nhất. Cái này là nấm tràm đúng không chị? Nhiêu ký chị? Ký 180. Mọi người có thể nhìn thấy cây nấm nhìn nó múp lắm. Và nhìn nó bóng nhìn thích lắm. Thôi cho em ký luôn đi. Về ăn cái gì ngon lắm rồi mấy út về quê ra mua. Em tính mua về để nấu rau độc tàn. Nấu đi rồi mấy út ngon rồi ra mua thêm. Dạ. Ở đây có cô này cũng bán nấm tràm luôn. Đang mùa nấm tràm cho nên mọi người sẽ thấy là nấm tràm được bán rất là nhiều. Và ở trong chợ này thì không thể nào thiếu hải sản. Mọi người sẽ thấy rất là nhiều những cái quầy hải sản như vậy. Và giá cả thì Khoai nghĩ là mình cần phải trả giá một chút á. Khoai nhìn thấy ốc nhảy cồ này nhìn ngon quá, đã lỡ mua 3 kg ốc nhảy nhỏ rồi. Bên đây là 150, còn bên đây chắc là mắc hơn, thấy bự hơn. Chị ơi, ốc nhảy này bao nhiêu 1 ký? 3 cái 150. Dạ. Ốc nhảy này nó bự hơn, nó mập hơn. Rồi mọi người có thể nhìn thấy nó còn sống này. Ốc này là loại bột nữa dày vậy nó ngon. Dạ. Cái homestay hôm nay Khoai ở, mọi người có thể nhìn thấy nó có một cái vách kiến trong vắt bên kia luôn. Mình có thể nhìn thấy nguyên cái khoảng sân xanh mướt ngoài đó. Nhưng mà có một điều á, một cái camera, 2 cái camera, lúc mà Khoai đặt Khoai không biết là trong phòng khách có camera. Thành ra là khi tới đây ở,
Đứa nào nói chuyện cũng rón rén hết, không có dám nói bậy. Tại vì có camera quan sát. Ủa? Nhóm mình bình thường đâu bao giờ nó bậy đâu, sao nói vậy? Tao đâu có nói bậy, chỉ có hai đứa bay với thằng Su nó bậy thôi. Nhưng mà mọi người có thấy là bị thiếu mất một thành viên không? Là bé Lâm đã về lại đất liền trước một ngày là do có việc gấp. Cho nên là hôm qua là nguyên nhóm chở ra bến tàu trước rồi. Đây là mực mà mình câu hôm trước, xong rồi bỏ ngăn đông. Bây giờ nó đã rã đông rồi. Và mọi người nhìn thấy nó vẫn còn trong và nhìn nó rất là tươi. Phía bên đây là hai túi ốc nhảy. Đây là loại ốc nhảy nhỏ hơn, rẻ hơn, 70.000 ký thôi. Còn ốc nhảy bên đây là ốc nhảy xịn hơn, dày thịt hơn. Hay mực trước đây. Cái dao này nó bị mẻ, cắt nó bị móc vô. Còn rễ luôn á. Anh chủ homestay ảnh nói là cái nắp đã bị mất không biết vì sao nên là mình phải dùng cái dĩa thế vô để đẩy lên. Ôi. Mình bứt cái này đi, tại vì nó sẽ hơi đắng, tùy mỗi người sở thích, mọi người khoai không thích ăn cái phần đó. Cái phần mà nó sẽ búng để mà nó đi, cái mài này thì mình phải bỏ đi. Giòn, ngọt, ốc nhảy nó có cái vị ngọt và cái mùi thơm đặc trưng á, ngon thiệt sự luôn. Cái này là mình nhiên vậy. Đợi anh Phương với anh Nam quay xong mình ăn hết ốc. Nấm bự. Nhìn cái nấm hấp dẫn quá, mướt rượt luôn. Cái nước nó cứ tẹt tẹt quá. Nấm tràm này Khoa sẽ luộc sơ qua một lần nước muối. Luộc trụng sơ qua thôi, đừng có luộc kỹ quá. Mục đích là cho nó bớt đắng hơn, để mình ăn dễ hơn. Ở đây thì chỉ có cái rổ mũ thôi, chứ đáng lẽ là mình phải đổ ra rổ inox thì nó sẽ tốt hơn. Tại vì nước nóng tiếp xúc với mũ thì cũng không tốt lắm. Bắt một nồi nước mới, thêm muối, thêm tôm khô cho ngọt nước. Rồi cắt nhỏ mấy em rau này ra. Rau tập tàn này thì Khoa sẽ cắt nó nhỏ ra. Nước sôi thì mình lại bỏ nấm này vô trở lại. Tội nghiệp mấy bà nấm này dễ sợ, bị nấu tới 2 lần. Đợt này thì Khoai sẽ nấu theo kiểu cho mấy cái mướp của Khoai nó mềm luôn. Thành ra là Khoai bỏ chung một lúc, chung với mấy cái loại rau tập tàn. Nhìn cái nồi rau đầy đầy vậy thôi, nhưng khi mình trộn hồi nó xẹp xuống là vừa ăn. Sôi trở lại thì mình sẽ bắt đầu mở nắp ra và nêm hành lá vô. Rau tập tàn thì mình phải nấu cho nó hơi mềm một chút, ăn nó sẽ ngon hơn. Nhưng mà chắc do sở thích riêng của Khoai á, tại vì Khoai thấy rau tập tàn là nhiều loại rau khác nhau, cho nên nếu mình nấu vừa chín tới thì sẽ có loại dai, loại chưa kịp mềm, thì nhai nó sẽ sực sồn sồn, nó cũng hơi kỳ. Giờ thì nêm lại cho hợp khẩu vị. Thường thì canh rau tập tàn thì Khoai sẽ cho thêm xíu nước mắm vô, bỏ hành lá, bỏ xíu tiêu vô, rồi mình đã có món canh để mà ăn cơm rồi. Thơm. Thơm ha. Thơm mùi nấm á. Nhìn mấy cái cây này cũng giống cây nấm mối thiệt luôn nè, nhưng mà có cái điều, cái mình thì nó giống nhưng mà cái tay nấm ở trên thì nó tròn hơn. Quá hấp dẫn luôn. 1 ký nấm, hồi sáng mình mua 1 ký nấm luôn đúng không thầy? Cho một nồi canh này. Rau tập tàn chỉ là phụ, nấm mới là chính. Xong. Mình ăn giống như hạm đội quá à. Thật ra là tính để mình nồi ăn luôn á, mà sợ nó xấu. Có một điều rất là kỳ cục ngày hôm nay, đó chính là mấy món ăn ngày hôm nay của mình là giống như để ăn cơm, nhưng mà mình không có nấu một hộp cơm nào. Tại vì đồ ăn quá nhiều. Ngày hôm nay chúng ta có canh nấm tràm với lại rau tập tàn, mực xào chua ngọt, cái nấm tràm nó giòn sật sật. Khoai ăn khoai cảm giác là nó sẽ hơi có vị đắng nhẹ, nhưng mà vị đắng này nó không nhiều. Nấu với lại tôm khô với lại canh rau tập tàn như vậy nó ngọt, nó thanh. Trời nắng nóng như vậy ăn mát lắm luôn á.
Giòn. Khoai nghĩ là cái nấm này nó ngon là vì khi mình ăn nó giòn sật á, và nó rất là mướt trong miệng của mình. Chứ vị ngọt của nó thì Khoai cảm giác nó cũng giống như những loại nấm khác, giống như nấm rơm, hoặc chắc chắn là nó không bằng nấm mối rồi. Khoai vẫn là thích nấm mối nhất. Giờ thì Khoai sẽ tập trung ăn bữa chiều của Khoai với mấy đứa bạn ở đây. Cảm ơn mọi người đã coi clip này. Một cái clip rất là dài rồi. Nhớ bấm đăng ký, bấm share giúp Khoai nha. Hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.